Nha các bạn, để tạo ra một tour trên Google Earth thì chúng ta dùng chức năng như sau. Chúng ta ấn vào Earth Path. Đâu. Ở đây thì mình vẽ thử một đoạn Earth Path đi. Một chuyến bay từ Hà Nội đi Trung Quốc. Ok. Từ Lào đây, từ Thái Lan đi Trung Quốc này đây. Ví dụ như này. Mình vẽ một cái đường line path nó như thế này. Ok. Thì mình sẽ ấn ok. Thì ở đây sau khi mình ấn vào đây thì mình sẽ ấn vào cái ký hiệu này. Ký hiệu ba cái hình ở đây, play tour đây. Mình sẽ ấn vào cái play tour. Đó, thì nó sẽ cho chúng ta xem. Đấy. Và khi chúng ta đi tour nó sẽ như này. Đúng không? Đầu tiên ấy, đó, tour đó nó giống như cái máy bay đang bay bình thường, đúng như nãy các bạn xem của mình ấy, ở cái video về cái máy bay của mình. Đó, thì đó là cái video đơn giản. Tuy nhiên mà khi nó lên đến tận 4 đến 5 phút chẳng hạn thì đôi khi có những cái đoạn line nó dài ấy, nó lên đến gần 30 phút ấy, thì máy bình thường chúng ta không thể render nổi được đâu. Vì vậy mà chúng ta cần phải thay đổi một số các cấu hình về cái camera trên Google Earth như thế nào. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với mọi người. Thì đầu tiên mọi người muốn thu ngắn cái dây nó nhẹ lại ấy. Cái dây tức là cái số phút này nó ngắn lại, tức là thời gian nó giảm đi ấy, thì mọi người vào đây vào tool, mọi người chọn option cho mình, mọi người chọn vào touring. Đây, speed thì mọi người cho lên ví dụ là mọi người cho lên 7.000 cho mình đi, được chưa? Mình cho lên 7.000 và ở đây mình chạy lại tour. Đó thì lập tức nó sẽ chạy nhanh hơn rất là nhiều. Đó, ở đây nó vẫn còn 7 phút rồi. Đây, ở đây nó là 7 phút nhá. Mình giờ mình cho nó lên đi. Touring của nó là đây, mình cho này án đến 70.000 chẳng hạn. Ok, apply. Mình bây giờ mình chạy lại. Đó, thì nó chỉ còn có 40 giây thôi. Các bạn thấy không? Nó chỉ còn có 40 giây thôi. Đoạn video này còn 40 giây thôi. Để giúp cho mình có cái tốc độ render nó nhanh hơn. Và khi mình cần tua những cái đoạn dài hơn thì nó sẽ chạy rất là nhanh. Bắt buộc chúng ta phải sử dụng cái tốc độ như này. Ok. Sau khi mà đấy là về cái tốc độ nó là như vậy. Và bây giờ thì mình muốn ví dụ mình muốn thay đổi về cái chiều cao chẳng hạn. Ví dụ như mình muốn thay đổi về cái chiều cao thì mình cũng lại vào cái tool này, mình chọn option. Tool, mình vào option nhá. Mình chọn touring đây thì mình cho nó cao quá. Mình ở đây giờ mình chỉ cần cho nó khoảng 30.000 thôi. Ví dụ như đây, nó bảo camera. Cái góc camera nó 60 độ thì thôi các bạn cứ để nguyên đi. Cái này là cái góc camera so với mặt đất, mặt thủy chuẩn, mặt nước biển ấy, thì nó là 60 độ. Còn ví dụ như đây là cái chiều cao của camera. Thì ví dụ như ở đây giờ mình cho nó thành 50.000 đi. Thì lập tức nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Đó. Và khi mình ấn lại play tour này thì vị trí nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Đó. Nó sẽ cao hơn. Thay vì lúc nãy nó ở xuống dưới đây thì bây giờ nó sẽ cao hơn. Ở đây thì tốc độ nó vừa phải hơn rồi thì sẽ giúp cho mình có một cái video nó thô ở cái dạng như thế này. Để trước khi mình xuất ra nó ở những cái phần mềm khác, thêm vào các phần mềm khác để làm ra những cái video máy bay hoặc tàu hỏa chạy trên Google Earth. Đấy, đại loại là nó sẽ như này. Và cảnh nó cũng khá là đẹp đúng không? Đó. Mọi người có thể thay đổi cái góc quay của Google Earth. Tuy nhiên thì theo mình thì nghĩ là không nên. Bởi vì cái góc quay nó cũng đã cố định rồi. Nó cố định. Mình chỉ cần điều chỉnh những cái vật thể của máy bay hoặc tàu hỏa của mình chạy theo cái đường line này thôi. Thì đó là cái phương án của mình. Tất nhiên là nó cũng có thể thay đổi về cái góc nhìn trên Google Earth. Tuy nhiên thì nó thường thì mình nghĩ là mặc định nó là hoàn hảo thôi. Thì đấy, thì về cái tour như vậy và mình hoàn toàn có thể nó dụ như tour 1 chẳng hạn. Mình có thể viết ra tour 1, ok. Mình ấn vào tour 1, sau đó mình chọn vào tool. Và sau đó mình phải tắt đi. Mình chọn vào tool, mình chọn moving maker này. Và mình server ra, mình xuất ra một cái video dạng thô để mình làm ở những cái phần mềm khác nữa. Thì đây là cái chức năng cái play tour của Earth Path đường line trên Google Earth thì nó là như vậy. Thì mình chia sẻ với mọi người ở bài học ngày hôm nay. Bài học tiếp theo